Hello anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với Tín Đồ View. Và hôm nay trên tay mình đây là chiếc loa Bose Soundring Revo Plus, một chiếc loa tới từ Mỹ. Tổng quan về chiếc loa này thì em có Bluetooth 4.1, thời lượng pin lên tới 16 giờ, chuẩn chống nước IPX4, có ghép nối có dây và kết nối bằng NFC. Chiếc loa này thì có khả năng kết nối hai loa với nhau hoặc là kết nối đa điểm, tức là một loa có thể kết nối với nhiều thiết bị. Đặc biệt hơn thì nó đang được bán tại shop Tín Đồ tai nghe với mức giá chỉ khoảng 4 triệu đồng. Nếu em quan tâm đến sản phẩm thì hãy kích vào đường link phía dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì hãy cùng mình đi tìm hiểu cách sử dụng chiếc loa này nhé. Đầu tiên thì tổng quan về chiếc loa anh em sẽ có tổng cộng là 6 nút bấm. Nút thứ nhất là nút nguồn, nút thứ hai là nút cài đặt chế độ đầu vào của loa. Hai nút dấu cộng dấu trừ ở hai bên là nút tăng giảm âm lượng. Nút ở giữa có 3 dấu chấm là nút đa phương tiện, còn nút có biểu tượng Bluetooth là nút các chức năng liên quan tới Bluetooth. Ngoài ra thì chiếc loa này còn có hai cổng AUX và cổng để sạc pin cũng kiêm là kết nối với máy tính bằng. Phía dưới nó thì còn có một cái chân gọi là chân để cắm, tại vì chiếc loa này là chiếc loa 360 độ nên anh em phải cắm đứng nó như này để nghe nhạc và không thể đặt nằm nó được. Về kết nối loa với điện thoại thì anh em có hai cách để kết nối. Thứ nhất là kết nối bằng Bluetooth và thứ hai là kết nối bằng NFC. Trước hết thì mình sẽ hướng dẫn anh em kết nối bằng NFC. Thì anh em điều kiện là anh em phải có điện thoại có chế độ NFC và sau đó anh em hãy bật chế độ NFC lên, bật nguồn của chiếc loa. English. To select English, press and hold the multifunction button. Đối với những chiếc loa mới thì nó sẽ có một thông To báo cho anh select em là English, press and chọn hold the ngôn multifunction ngữ. button. Chọn ngôn ngữ thì nếu anh em To select tiếng đầu English, tiên của nó press sẽ and là tiếng hold Anh. the multifunction button. Ready to connect. Thì về việc chọn ngôn ngữ thì tiếng ngôn ngữ đầu tiên của nó cung cấp cho anh em sẽ là tiếng Anh, và nếu anh em muốn chuyển ngôn ngữ khác thì có thể sử dụng dấu cộng hoặc dấu trừ. Select the Bose speaker from your mobile device's Bluetooth list. Sau đó thì anh em sẽ kết nối thôi. Anh em hãy dí sát chiếc điện thoại của mình vào biểu tượng chữ Bose. Đó chính là chỗ để kết nối bằng NFC. Và khi anh em Ready to connect. quét vào thì sẽ kết nối luôn với chiếc loa. Nhấn ghép nối. Connected to Wii. Và như vậy là anh em đã kết nối với chiếc loa thành công. Chiếc loa này có tên là Bose Revo Plus Soundlink. Về cách thứ hai là kết nối chiếc loa bằng Bluetooth. Thì đầu tiên anh em hãy bật nguồn chiếc loa Battery lên 60%. và Mobile sau đó device not found. Ready to connect. thì anh em sẽ để ý cái màu sắc của cái đèn LED. Nếu mà nó nhấp nháy màu xanh thì đang vào chế độ là pairing Bluetooth. Khi đấy thì anh em chỉ cần vào điện thoại và nhấn vào tên Bose Revo Soundlink là được. Còn nếu mà nó ở các chế độ khác ngoài cái chế độ nhấp nháy màu xanh này thì anh em hãy nhấn và giữ vào Bluetooth trong vòng 2 giây. Và sau đó lại nhấn vào tên của Connected Bose. to Wii. Và như vậy là anh em đã kết nối chiếc điện thoại với chiếc loa thành công. Trong trường hợp anh em muốn kết nối chiếc loa với một thiết bị khác, tức là ví dụ như kết nối với một chiếc điện thoại khác khi mà anh em đang kết nối với chiếc điện thoại này, thì anh em hãy để ý đèn LED ở trên chiếc loa đang có màu trắng và trắng liên tục không nhấp nháy. Và để kết nối với một chiếc điện thoại khác thì anh em hãy nhấn và giữ vào nút Bluetooth trong vòng 2 giây. Ready to connect another device. Đó, nó sẽ nói là ready to connect other device đấy. Thì là nó đang pairing Bluetooth nhá, đèn sẽ chuyển về màu xanh. Và ở đây mình có một thiết bị thứ hai. Sau đó thì mình sẽ vào Bluetooth của nó và tìm kiếm đến tên Bose Revo Plus Soundlink. Connected to Redmi 10C and Wii. Và như vậy là anh em đã kết nối chiếc loa Bose với chiếc điện thoại thứ hai. Và ở đây nếu mà anh em không ngắt kết nối với chiếc điện thoại đầu tiên ấy thì nó sẽ ở chế độ là ghép nối hai thiết bị cùng một lúc với loa, và anh em sẽ có thể phát nhạc qua lại giữa hai thiết bị bằng cách là nếu mà anh em đang nghe nhạc ở thiết bị thứ nhất mà muốn nghe nhạc ở thiết bị thứ hai thì chỉ cần tắt nhạc ở thiết bị thứ nhất đi thôi.
và bật nhạc ở thiết bị thứ hai lên. Tiếp theo là các thao tác khi nghe nhạc. Đầu tiên, để play cũng như là pause nhạc thì anh em hãy nhấn một lần vào nút đa phương tiện. Để next bài thì anh em hãy nhấn 2 lần vào nút đa phương tiện. Và để back bài thì anh em hãy nhấn 3 lần vào nút đa phương tiện. Để tăng âm lượng thì anh em hãy nhấn và giữ vào dấu cộng khi đạt được âm lượng mong muốn. Và để giảm âm lượng thì anh em hãy nhấn và giữ vào dấu trừ đến khi nhận được âm lượng mong muốn. Để gọi trợ lý ảo thì anh em hãy nhấn và giữ vào nút đa phương tiện trong khoảng chừng 2 giây. Để nhận cuộc gọi thì em hãy nhấn một lần vào phím đa phương tiện. Call from Để từ chối cuộc gọi thì anh em hãy nhấn và giữ vào nút đa phương tiện. Ở đây thì mình nhận cuộc gọi. Để kết thúc cuộc gọi này thì em hãy nhấn một lần vào nút đa phương tiện. Call ended. Tiếp theo là về phần kết nối app thì app này anh em có thể Tiếp theo là phần kết nối app thì loa này anh em có thể kết nối một app, đó chính là app Bose Connect. Em có thể tải app này ở trong App Store cũng như là CH Play. Về phần giao diện của chiếc app thì khi mà anh em tải chiếc app về thì anh em sẽ có một giao diện như thế này. Và anh em lưu ý là muốn kết nối app mà có thể tìm được thiết bị thì em phải cấp quyền cho nó này, bật vị trí và kết nối Bluetooth với loa. Sau đó thì anh em sẽ ra một giao diện với màn hình là chiếc loa anh em đang kết nối. Và ở đây thì anh em có một số chú ý ở trong app. Chính là đầu tiên là biểu tượng bánh răng ở góc phải màn hình. Đây anh em có thể đổi tên cho chiếc loa bằng cách là nhấn vào đây và đổi tên tên anh em mong muốn. Và thứ hai là về phần Connect, chính là các thiết bị đang kết nối với loa. Thì ở đây thì mình đang kết nối bằng chiếc Redmi 10C. Và lịch sử kết nối thì có kết nối một chiếc điện thoại khác. Tiếp theo là về phần Party Mode, đây chính là chế độ kết nối nhiều loa với nhau. Và cụ thể thì ở đây anh em cần phải có ít nhất là 2 chiếc loa để kết nối ở chế độ Party Mode. Và nếu anh em muốn tham khảo về cách kết nối 2 chiếc loa với nhau thì hãy nhấn vào đường link phía dưới phần mô tả nhé. Mình sẽ để đường link dẫn tới video ở phía dưới. Tiếp theo là về phần Auto Uptime, đó chính là tự động tắt loa khi mà anh em không sử dụng đến loa. Và phía dưới nữa là phần thông báo bằng giọng nói. Như anh em thấy vừa nãy mình gọi điện ấy, nó sẽ liên tục là đọc số điện thoại lên bằng giọng nói, hoặc là tất cả những thông báo nó đều sẽ phát lên bằng giọng nói. Thì đôi khi thì mình sẽ không thích cái đấy và mình sẽ tắt nó đi ở đây. Voice prompts off. Đó. Và cái thứ hai đó chính là phần trăm pin. Anh em có thể nhìn thấy phần trăm pin của chiếc loa ở phía góc phải phía dưới màn hình. Đây đang là 60%. Ở dưới thanh công cụ phía dưới thì anh em cũng có biểu tượng kết nối bằng Party Mode, hoặc là xem các thiết bị đang kết nối với chiếc loa. Và cuối cùng là Reset Factory. Thì để Reset Factory chiếc loa Bose thì đầu tiên anh em hãy bật loa và ngắt kết nối với các thiết bị đang kết nối với loa. Tiếp theo thì anh em hãy nhấn và giữ vào nút nguồn trong khoảng chừng 10 giây. Sau 10 giây thì anh em sẽ thấy chiếc loa tắt đi bằng cách là anh em hãy nhìn vào biểu tượng đèn LED ở Bluetooth cũng như là đèn LED thông báo mức pin. Sau khi chiếc loa đã tắt đi thì loa đã được Reset Factory thành công, và anh em chỉ cần bật lại loa và kết To nối. select English, press and hold the multifunction button. Anh em lưu ý là To select Ready to connect. sau khi Ready to Connect thì anh em chỉ cần vào phần danh sách Bluetooth ở trên điện thoại và lại kết nối tới Select the chiếc Bose loa. speaker from your mobile device's Bluetooth list. Tiếp theo là về một số chú ý khi sử dụng chiếc loa Bose. Đầu tiên là anh em nên sạc cho chiếc loa bằng chính là cái củ sạc đi kèm với trong hộp. Thứ hai là anh em hãy sạc cho chiếc loa khoảng 2 tháng một lần để tránh tình trạng chết pin. Và thứ ba là như anh em nhìn thấy mình vừa nãy đấy, khi mà đã cài đặt ở trong phần mềm là
không nhận thông báo bằng giọng nói, nhưng sau đó thì nó vẫn, sau khi mình reset factory lại thì nó lại bắt đầu nói rất là nhiều. Và đó là bởi vì là khi mà anh em reset factory xong thì tất cả mọi cài đặt sẽ quay trở về với cài đặt ban đầu của nhà sản xuất. Và để mà lại tắt tính năng thông báo giọng nói đi thì anh em lại phải vào app và tắt lại. Và trên đây là toàn bộ hướng dẫn sử dụng cũng như là một số lưu ý khi sử dụng chiếc loa Bose SoundLink Revo Plus. Chiếc loa này thì có Bluetooth 4.1, thời lượng pin 16 giờ, chuẩn chống nước IPX4, có kết nối bằng NFC, kết nối nhiều loa với nhau, kết nối hai thiết bị cùng một loa. Và tất tần tật công nghệ ở trên chiếc loa này thì nó đang được bán với giá chỉ khoảng 4 triệu đồng tại shop Tín Đồ Tai Nghe. Và nếu như anh em quan tâm đến sản phẩm thì hãy kích vào đường link phía dưới phần mô tả. Và nếu anh em thấy video này hay thì hãy cho mình một like, một sub để ủng hộ cho mình ra những video hay hơn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những số tiếp theo.